Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Mohamed nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một chiếc nắm đợi mũ bánh kem như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình các nguyên liệu giống như trong hình nha. Và cái phần phối màu thì mọi người có thể phối màu tùy theo ý thích của mình nha. Đầu tiên thì mình sẽ dùng len màu trắng để móc cái phần mũ nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là 2 mũi móc đơn trung chân. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên, móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn trung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn trung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn trung chân. Và chân móc cuối cùng cũng 2 mũi móc đơn trung chân. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1x 1v. Đầu tiên 1x, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 1v, mũi v sẽ là 2 mũi móc đơn trung chân. Tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1v, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1v. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x 1v, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x 1v 1x nha. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo 1v. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1v. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1v. Chân móc tiếp theo 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 và hàng số 6, mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha.
đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 6 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 7 lên 3 mũi móc xích. 1, 2, 3. Ở hàng số 7 này thì mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha. Móc vào cái chân móc đầu tiên này cho mình một mũi hạt bắp. Mọi người sẽ lấy len 6 lần nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Như vậy mình sẽ có 7 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Lên một mũi móc xích. Bỏ qua cái chân móc tiếp theo. Móc vào cái chân móc thứ hai. Một mũi trượt. Lên cho mình 3 mũi móc xích. 1, 2, 3. Móc vào cái chân móc mà mình vừa trượt mũi, một mũi hạt bắp. Cũng lấy len 6 lần nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mình cũng sẽ có 7 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Móc lên một mũi móc xích. Bỏ qua cái chân móc tiếp theo. Móc vào cái chân móc thứ hai. Một mũi trượt. Xong lên tiếp 3 mũi móc xích. 1, 2, 3. Móc vào cái chân móc mà mình vừa trượt mũi, một mũi hạt bắp. Đẩy lên 6 lần. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mình sẽ có 7 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Sau đó móc lên một mũi móc xích. Bỏ qua chân mũi tiếp theo. Móc vào cái chân mũi thứ hai. Một mũi trượt. Lên tiếp 3 mũi móc xích. 1, 2, 3. Và mình cũng móc một mũi hạt bắp vào cái chân móc mũi trượt mà mình vừa móc luôn nha. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 12 cái cục kem như vậy nha. Bỏ qua cái chân mũi cuối cùng này, trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên. Nhưng mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi trượt này luôn nha. Kéo len ra, cắt len luôn. Đưa cái sợi len ra phía sau. Mọi người sẽ dùng kim khâu để mình giấu sợi vào phía trong nha. Tiếp theo mình sẽ dùng len màu be để mình móc cái phần thân nha. Mọi người sẽ tìm cho mình cái hàng mà lúc nãy mình móc cạnh ngoài á.
Thì bây giờ mình sẽ móc cạnh phía trong của nó nha. Đây mọi người sẽ đâm kim vào cái cạnh phía trong nè, kéo cái sợi len này qua. Móc lên một mũi móc xích. Đây sẽ là hàng số 9 nha. Ở hàng này thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Kẹp luôn cái sợi thừa vào luôn. 1. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2. 3. Ở đây mình sẽ khó thấy mũi nên là mọi người sẽ để ý nha. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 10 lên một mũi móc xích. Hàng số 10 và hàng số 11 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 12 lên một mũi móc xích. Hàng số 12 7 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên nha. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Trong móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Như vậy mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. 8 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8.
Trong móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Mọi người cũng lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo lên qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 13 lên một mũi móc xích. Hàng số 13 và hàng số 14 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 14 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 15 lên một mũi móc xích. Hàng số 15 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1. Đánh dấu lại mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7 8 9. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp, cũng lấy len 4 lần nha. 1 2 3 4. Mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. 4 chân móc tiếp theo mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp, cũng lấy len 4 lần nha. 1 2 3 4. Mình cũng có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5
6, 7, 8, 9. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 16 lên một mũi móc xích. Hàng số 16 thì mình sẽ móc là 12A, 12 cái mũi giảm nha. Mũi giảm thì mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài này thôi nha. 1, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích, kéo len ra. Mình sẽ tiến hành nhờ gòn vào luôn nha. Sau khi nhờ gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha. Hàng số 17. Hàng số 17 thì mình sẽ móc là 6A, 6 cái mũi giảm nha. 1, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Kéo len ra, chừa một đoạn dài để mình khâu nha. Mình sẽ dùng kim khâu để khâu cái vòng tròn này lại nha. Mọi người chỉ khâu vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kéo khít cái vòng tròn này lại. Đâm kim xuống. Đâm qua cái mũi bên cạnh. Sau đó đâm kim xuống giấu sợi luôn nha. Cắt cái len thừa đi. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần thân nha. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho mọi người gắn mắt nha. Mắt thì mình sẽ gắn giữa hàng số 10 và 11 nha. Đây là hàng số 8 nè.
9, 10, 11. Giữa hàng số 10 và 11 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ gắn một mắt ở đây. Đếm qua 4 mũi móc, 1, 2, 3, 4. Gắn một mắt ở đây. 10 sẽ gắn 2 mắt ở đây nha. Đây là sau khi mình đã gắn mắt xong nha. Bây giờ mình sẽ sử dụng len màu đỏ để móc cái quả táo nhỏ nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kéo khít cái vòng tròn này lại. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 và hàng số 3 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 1. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 3 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Sau đó kéo lên đây. Chừa một đoạn dài để mình khâu nha. Mình sẽ dùng cái mũi kéo để mình nhét cái đoạn len thừa này vào trong nha. Mọi người sẽ nhồi cho mình thêm một xíu bông gòn vào phía trong nha. Mình sẽ dùng kim khâu để khâu cái vòng tròn đó lại. Mọi người cũng sẽ khâu vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha. Kéo khít cái vòng tròn này lại. Đâm kim xuống. Đâm qua cái mũi bên cạnh. Sau đó đâm kim xuống giấu sợi nha. Mình sẽ đâm kim lại vị trí giữa ở đây nha, để tí nữa mình khâu vào cái phần mũ á. Như vậy là mình đã hoàn thành xong một quả táo nhỏ nha. Tiếp theo mình sẽ dùng len màu xanh lá cây để làm cái phần lá nha. Mọi người sẽ chừa cho mình một đoạn để chút nữa mình khâu nha. Tạo cho mình một cái nút thắt. Móc lên 3 mũi móc xích. 1, 2, 3. Bỏ qua chân mũi đầu tiên, móc vào chân mũi thứ hai. Một mũi trượt. Chân mũi tiếp theo, móc một mũi móc đơn. Sau đó kéo len ra, chừa một đoạn để mình khâu nha. Cắt len.
Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần lá nha. Mình sẽ khâu nó vào giữa quả táo nha, rồi sẽ đâm kim vào giữa nè. Sau đó mình giấu sợi cắt len luôn nha. Như vậy là mình đã xong cái phần lái và phần quả táo nhỏ. Bây giờ mình sẽ khâu nó vào phần muỗng nha. Mình sẽ khâu cái quả táo này vào giữa luôn nha, rồi sẽ đâm kim xuống. Giấu sợi đi nha. Đây là sau khi mình đã gắn quả táo vào xong nha. Mọi người sẽ tách lấy hai sợi len màu hồng để mình thêu má hồng nha. Đâm kim từ phía sau lên. Chừa một đoạn để mình giấu sợi nha. Như vậy là mình đã hoàn thành xong nha. Mọi người sẽ dùng thêm một ít sợi cát màu để mình thêu lên phía trên nhìn cho nó xinh hơn nha. Như vậy là mình cũng đã hoàn thành xong bé nấm đội mũ bánh kem rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.